Bất khả thi, không khác gì ếch ngồi đáy giếng. Tôi không hề tin vào sự may mắn. Không có gì gọi là may mắn cả. Muốn tìm thấy mục đích sống và hướng đi đúng đắn, chính bạn phải là người tạo ra điều ấy. Xin chào các bạn. Các bạn đang xem video này có nghĩa là các bạn không hề lãng phí thời gian một tí nào. Bởi vì sao? Bởi vì video này bao gồm những nội dung rất bổ ích. Cho nên các bạn hãy theo dõi đến cuối video để hiểu những cái nội dung mà Salim muốn nói tới. Và cho những người lần đầu tiên xem video của Salim thì tôi là Salim Hamad đến từ Palestine, một trong 22 quốc gia thuộc thế giới Ả Rập. Và tôi luôn cố gắng tìm kiếm những kiến thức hay, bổ ích và thú vị nhất và chia sẻ cùng các bạn nhằm bổ sung thêm những nội dung mới lạ, độc đáo cho thế giới YouTube của Việt Nam. Và tôi rất là muốn cảm ơn những bạn mới đăng ký kênh YouTube của Salim và đã để lại những cái comment rất là hay và động viên Salim, thể hiện cái tình cảm của các bạn dành cho Salim. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và nếu như các bạn chưa là thành viên của gia đình Salim Hát thì hãy nhanh chóng bấm nút subscribe, đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi. Và chúng ta bắt đầu nhé. Cách đây 27 năm, chính xác vào ngày 12 tháng 4 năm 1993, tôi đã chào đời ở một làng nhỏ ở Palestine. Và tôi đã lớn lên ở một gia đình điều kiện không được nhiều, rất khiêm tốn. Và tôi nhìn vào những người xung quanh, tôi chỉ thấy những người nông dân hay là những người lao động chân tay. Và họ chỉ nghĩ và lo đến bữa tối của ngày hôm nay và không nghĩ lo đến bữa cơm của ngày mai. Có thể họ đã hài lòng, hoặc có thể nói đúng hơn là họ đã chấp nhận số phận của họ. Nhưng tôi thì không. Từ bé tôi đã nhìn thấy một tương lai khác biệt của chính mình. Khác biệt như thế nào? Tí nữa tôi sẽ kể cho các bạn nghe. Các bạn có biết rằng Thượng Đế chứng kiến và quan sát tất cả mỗi hành động của chúng ta. Và nếu như số phận của chúng ta đã quyết định rồi, đã có sẵn rồi, thì tôi nghĩ rằng Thượng Đế sẽ vô cùng ái ngại, vô cùng xấu hổ trước mặt những người hết sức cố gắng và muốn vượt qua số phận của họ. Vâng, đó là sự thật các bạn. Nếu như chúng ta càng cố gắng, càng nỗ lực thì tôi tin rằng là Thượng Đế sẽ đủ khả năng để có thể thay đổi được số phận của chúng ta chứ. Bởi vì số phận là gì? Số phận là hành động và kết quả. Và nếu như chúng ta thay đổi được cái suy nghĩ và cái hành động của chúng ta thì kết quả kiểu gì cũng sẽ thay đổi chứ. Cách đây vài hôm tôi đang nói chuyện với một em trai tên là Minh Đức. Và em ấy hỏi Salim: anh ơi, hồi trước khi anh còn ở Palestine thì anh đã có định hướng rõ ràng cho tương lai của anh không? Tôi trả lời là không. Đến giờ này anh còn không biết tương lai của anh sẽ ra sao. Nhưng tôi biết chắc chắn một điều, đó chính là anh có thể nắm rõ hết được cái hiện tại của anh. Và cái hiện tại của anh chính là cái tương lai của anh cách đây 10 năm khi anh còn ở Palestine. Lúc đó anh chỉ nghĩ đơn giản là tôi sẽ có một cái tương lai đặc biệt, rất đặc biệt thôi. Ngày đó thì tôi đã nghĩ đơn giản thôi, giống như tất cả mỗi người ở xung quanh. Ví dụ ở việc lên TV chẳng hạn và làm khách mời của những chương trình truyền hình là một điều bất khả thi. Hay là việc được tiếp xúc và làm việc với những ca sĩ nổi tiếng, hay là hoa hậu, hay là những người làm người mẫu trong showbiz, ôi dồi ôi, là một điều không thể tưởng tượng được. Hoặc là việc gặp gỡ, chào hỏi và bắt tay và giao lưu với cán bộ cấp cao của nhà nước. Thật sự là một điều không dám nghĩ tới luôn. Nhưng mà tại sao? Tại sao tôi lại nghĩ như thế? Tại sao? Vì đơn giản hồi đó tôi sống ở một làng nhỏ, bó hẹp trong đồi ô liu. Và không khác gì ếch ngồi đáy giếng. Và sống với nỗi sợ, nỗi lo cho bữa cơm của ngày mai, không khác gì một người nông dân ở xung quanh tôi. Và lúc đó không hề dám nghĩ lớn hay là mơ xa. Và rồi tôi chỉ nghĩ thế giới bằng miệng giếng bé tẹo. Nhưng rồi sao? Tôi đã bước vào tương lai và bất khả thi đó kiểu gì? Vâng, cái hiện tại và hôm nay chính là một thành quả vô cùng nhỏ cho việc học tập thật sự chăm chỉ. Trước khi tôi sang Việt Nam, tôi đã áp dụng được một câu và một lời khuyên của một người tôi rất là kính trọng. Và thậm chí cái câu đó tôi đã từng nghe đại sứ Palestine Sadi Salaman nhắc lại. Đó chính là muốn học gì, muốn làm gì thì hãy là người giỏi nhất. Vâng, là người nhất. Bởi vì khi mà mình học giỏi và là người nhất ấy, thì mình không cần phải đi tìm đến công việc, không cần phải đi tìm đến cơ hội, mà công việc và cơ hội sẽ tìm đến mình. Đó là điều thứ nhất tôi đã đạt được
khi tôi đã giành được học bổng toàn phần theo hiệp định được ký kết giữa Bộ Giáo dục Việt Nam và Bộ Giáo dục Palestine. Mặc dù tôi thường nói tôi là một người may mắn, nhưng thật sự tôi không hề tin vào sự may mắn. Không có gì gọi là may mắn cả. Nhưng người tiêu cực và lười biếng, họ sẽ tạo ra một lý do và nói rằng tôi nghèo vì do số phận của tôi hay là do tôi không được may mắn. Còn những người tích cực và chăm chỉ, họ sẽ tìm mọi cách để vượt qua số phận của họ bằng sự nỗ lực và sự cố gắng. Thay bằng cứ ở nhà và chờ cơ hội đến, thì tại sao mình không tạo ra cái cơ hội đó cho chính mình? Tại sao lại không? Sorry, hơi bực mình một chút, bởi vì thật sự những người tiêu cực quá mà hay nói vậy làm cho Salim rất là đau đầu lắm. Để các bạn hiểu rõ ý của Salim thì ngay bây giờ Salim sẽ kể cho các bạn một câu chuyện vô cùng thú vị và ý nghĩa. Và qua những câu chuyện như vậy, tôi mong rằng các bạn có thể hiểu rõ việc xác lập tương lai và nhận định chính mình là ai và đang đi trên con đường nào. Nhưng các bạn hãy chờ Salim đi lấy một cốc trà và sẽ quay lại ngay. Ở một thị trấn xa xôi, có một bà cụ nhỏ bé, đã rất nhiều tuổi. Bà nổi tiếng khắp vùng là một người thông thái. Rất nhiều người từ xa tìm đến đây để xin bà lời khuyên cho cuộc sống. Một ngày nọ, một cô gái trẻ xinh đẹp nhưng gương mặt lại thấm đượm nỗi buồn đến tìm gặp bà cụ thông thái này. Cô gái trẻ nói khi gặp bà, liệu cháu có thể hỏi bà một câu hỏi? Bà cụ trả lời, tất nhiên rồi con gái, hãy kể cho ta nghe. Điều gì đã khiến con buồn như thế? Cô gái trẻ nói, cháu chẳng thể làm tốt bất cứ việc gì cả. Kiểu như không có thứ gì phù hợp với cháu. Cháu đã thử làm qua rất nhiều nghề và không có công việc nào phù hợp cả. Bà cụ nói rằng, ta từng đến và sinh sống ở rất nhiều nơi, nhưng chưa bao giờ cảm thấy mình thuộc về nơi nào. Ta cũng từng hẹn hò với rất nhiều người, nhưng lại không thể tìm thấy một tình yêu thực sự cho mình. Bà cụ nói tiếp, cách đây rất lâu, ta cũng từng ở hoàn cảnh tương tự như con. Ta cảm thấy bản thân quá khác mọi người và không thuộc về nơi nào cả. Nhưng ta không có một người cố vấn thông thái nào để xin lời khuyên cả. Vì thế, ta đã đi một hành trình dài để tìm kiếm câu trả lời cho chính mình. Đó là khi ta đi qua một cánh đồng liền cạnh một ngôi làng nhỏ mà đến giờ ta không còn nhớ tên nữa. Một bức tường với 3 chiếc bia để luyện tập bắn cung. Trong đó, một mũi tên đang gắn chặt vào hồng tâm. Bà cụ dừng lại khi nhận thấy cô gái trẻ có vẻ sốt ruột, rồi nói tiếp. Trong các chuyến đi, ta đã gặp gỡ nhiều cung thủ tài giỏi. Vì thế ta hiểu rằng bắn mũi tên trúng hồng tâm là một điều rất khó. Thật ngạc nhiên khi ta có thể gặp một tài năng bắn cung tại một ngôi làng hẻo lánh như vậy. Nhìn xung quanh, ta phát hiện một cô bé đang nấp sau một gốc cây. Ta liền hỏi cô bé, này cô bé, cháu có biết ai đã bắn những mũi tên này không? Và thật bất ngờ, cô bé thừa nhận chính mình là tác giả của những mũi tên chính xác đó. Ta thậm chí còn ngạc nhiên hơn khi biết cách cô bé đã làm được điều đó khi còn rất nhỏ như vậy. Bằng giọng thi thầm, cô gái nhỏ thừa nhận, cháu cắm mũi tên vào tường, sau đó vẽ các đường tròn xung quanh mũi tên. Bà cụ thông thái khẽ cười khúc khích, trong khi cô gái trẻ có vẻ mặt khó hiểu rồi giải thích. Đó là khoảnh khắc ta học được về bản chất của mọi thứ, con gái ạ. Con sẽ không thể tìm thấy một nơi thuộc về mình trước khi con sở hữu chính bản thân mình. Con phải nhận ra con là ai và tạo dựng những thứ xung quanh phù hợp với con. Nói cách khác, con phải tìm thấy những thứ con thực sự mong muốn và xây dựng nên một cuộc sống xung quanh nó. Thay vì cố gắng tìm mọi nơi phù hợp với bản thân, hãy tự mình tạo ra nó. Bài học mình rút ra qua câu chuyện này là gì?
Chúng ta đều hiểu sống có mục tiêu quan trọng như thế nào. Tuy nhiên, với nhiều người, việc cố gắng khám phá ra mục tiêu của cuộc đời có thể khiến họ dễ nản lòng. Lý do bởi họ chẳng biết bắt đầu từ đâu. Hành trình tìm kiếm mục đích sống sẽ chỉ bắt đầu suôn sẻ khi bạn hiểu rõ chính bản thân là ai, mong muốn điều gì và biết nhiều hơn về cuộc sống. Không có sẵn mục tiêu dành cho bất cứ ai trên thế giới này theo đuổi. Bạn phải là người bước ra thế giới và tạo ra con đường đi của mình bằng xác định mục đích và hướng đi đúng đắn của chính mình. Hiện tại bạn đã có tất cả mọi thứ cần thiết cho cuộc khám phá đó. Nhiệm vụ của bạn là hãy bắt đầu tạo ra con đường của mình. Thế giới này không có nơi nào dành riêng cho một ai đó. Muốn tìm thấy mục đích sống và hướng đi đúng đắn, chính bạn phải là người tạo ra điều ấy. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Slim từ đầu đến cuối. Và hy vọng là nội dung video thật sự bổ ích cho các bạn để có thể có một cái nguồn cảm hứng, một cái động lực để có thể xác lập được tương lai của mình, cũng như hiểu chính mình là ai và đang đi trên đường nào. Đừng quên động viên Salim bằng một cái like và hãy để lại một cái comment về ý kiến của các bạn. Rồi, thank you. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại.